Chào bạn, và tôi rất vui được đồng hành cùng bạn trên kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con. Với kinh nghiệm hàng chục năm trong ngành sản phụ khoa và nhi khoa, tôi hiểu rằng mỗi quyết định của mẹ, dù là nhỏ nhất, đều ẩn chứa một tình yêu thương và sự lo lắng vô bờ cho con. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau làm sáng tỏ một chủ đề đang gây bão trong cộng đồng mẹ bầu, Tylenol và thai kỳ. Liệu viên thuốc giảm đau, quen thuộc này có phải là một kẻ thù giấu mặt như lời đồn? Chúng ta sẽ đi từ hoang mang đến thấu suốt, dựa trên những bằng chứng khoa học chuẩn xác nhất. Hãy bắt đầu hành trình này nhé! Bạn đang mang thai, bị sốt 39 độ và người nhà đưa cho bạn một viên Tylenol. Bạn sẽ uống chứ? Nhưng khoan đã! Nếu tôi nói với bạn rằng hành động tưởng chừng vô hại này có thể đang bị các nghiên cứu mới nhất đặt lên bàn cân, nghi ngờ về mối liên hệ với chứng tự kỷ và tăng động giảm chú ý ở chính đứa con bạn đang mang trong bụng. Sự thật là gì, lời đồn ở đâu và bằng chứng khoa học ở đâu? Trong 10 phút tới, chúng ta sẽ lật mở từng lớp sự thật. Và ở cuối video, tôi sẽ đưa ra một kết luận rõ ràng và hướng dẫn vàng 5 bước bạn tuyệt đối phải tuân thủ khi bị đau, sốt trong thai kỳ. Đừng rời màn hình. Chào các bạn, tôi vừa nhận được lá thư từ một mẹ bầu tên là Minh Anh ở tuần thứ 22. Em viết: bác sĩ ơi, em bị cảm sốt, đau đầu không chịu nổi. Mẹ chồng em bảo uống viên Panadol, hoạt chất là paracetamol, hay Tylenol ở Mỹ cho hạ sốt, ngày xưa ai cũng thế. Nhưng em lên mạng đọc thì thấy một loạt bài báo nói nó có thể làm con em bị tăng động. Giờ em vừa đau, vừa sốt, vừa sợ hãi, không biết phải làm sao. Em sợ cơn sốt của em hại con, mà cũng sợ viên thuốc em uống vào còn hại con hơn. Em phải làm gì đây bác sĩ? Tôi tin rằng không chỉ Minh Anh mà rất nhiều mẹ bầu đang xem video này cũng đã từng trải qua cảm giác tiến thoái lưỡng nan như vậy. Giữa một bên là sự khó chịu của bệnh tật và một bên là nỗi lo sợ mơ hồ về những rủi ro cho con. Vậy, Tylenol hay tên hoạt chất chung là acetaminophen paracetamol từ một người bạn thân thiết trong tủ thuốc mọi nhà bỗng chốc trở thành nghi phạm gây nên những rối loạn phát triển thần kinh ở trẻ. Nguồn cơn của những lo ngại này đến từ đâu? Và liệu chúng có đủ mạnh để chúng ta phải thay đổi hoàn toàn những khuyến cáo y khoa đã tồn tại hàng chục năm qua không? Để hiểu rõ vấn đề, chúng ta phải nhìn vào bản chất của các bằng chứng khoa học. Những lo ngại về Tylenol và thai kỳ chủ yếu đến từ các nghiên cứu quan sát, observational study. Hãy tưởng tượng các nhà khoa học theo dõi hàng chục ngàn cặp mẹ con trong nhiều năm. Họ thu thập dữ liệu xem các mẹ có dùng Tylenol khi mang thai không, dùng bao nhiêu, trong bao lâu. Sau đó, khi những đứa trẻ lớn lên, họ kiểm tra xem có bao nhiêu bé được chẩn đoán mắc chứng tự kỷ hoặc tăng động giảm chú ý. Kết quả từ một số nghiên cứu này cho thấy một mối liên hệ. Những bà mẹ báo cáo sử dụng Tylenol nhiều và kéo dài trong thai kỳ thì con của họ có tỷ lệ mắc các chứng này cao hơn một chút so với nhóm không dùng. Bạn có thấy thông tin này hữu ích? Hãy nhấn like để video được lan tỏa nhé! Nhưng, và đây là một chữ nhưng cực kỳ quan trọng, mối liên hệ không có nghĩa là nguyên nhân gây bệnh. Các nghiên cứu quan sát này có những hạn chế rất lớn mà chúng ta không thể bỏ qua. 1. Yếu tố gây nhiễu. Tại sao mẹ bầu lại phải uống Tylenol? Vì họ bị sốt, bị nhiễm trùng, bị viêm, bị stress hoặc mắc một bệnh lý nền nào đó. Chính những tình trạng bệnh lý này, chứ không phải viên thuốc, mới có thể là yếu tố tác động đến sự phát triển não bộ của thai nhi. Các nghiên cứu rất khó để bóc tách được hai yếu tố này. 2. Sai số do trí nhớ. Các mẹ phải nhớ lại việc dùng thuốc của mình từ nhiều tháng, thậm chí nhiều năm trước. Liệu trí nhớ có hoàn toàn chính xác? Một bà mẹ có con bị chẩn đoán tăng động giảm chú ý có thể sẽ cố gắng nhớ lại và phóng đại việc mình đã dùng thuốc vì tâm lý muốn tìm một nguyên nhân để giải thích. 3. Liều lượng và thời gian không rõ ràng. Hầu hết các nghiên cứu không xác định được chính xác liều lượng và thời gian mẹ đã dùng thuốc. Việc dùng 1 đến 2 viên khi sốt cao có giống với việc lạm dụng thuốc hàng tuần không? Chắc chắn là không. Trước làn sóng thông tin này, các cơ quan y tế đầu ngành trên thế giới đã phải lên tiếng. Và quan điểm của họ cho đến thời điểm hiện tại là gần như thống nhất. ACOG, tổ chức sản phụ khoa uy tín nhất Hoa Kỳ, khẳng định ACOG và các bác sĩ sản phụ khoa nhận thấy rằng các nghiên cứu này không có đủ bằng chứng thuyết phục để thay đổi khuyến cáo hiện tại. Acetaminophen vẫn là lựa chọn hàng đầu và an toàn nhất để điều trị đau và sốt trong thai kỳ. FDA cũng đưa ra tuyên bố tương tự
nhấn mạnh rằng những lo ngại này chưa đủ cơ sở khoa học và việc thay đổi khuyến cáo có thể dẫn đến những hậu quả không mong muốn. Tại Việt Nam, Bộ Y tế cũng xếp paracetamol vào nhóm thuốc có thể sử dụng cho phụ nữ có thai khi thực sự cần thiết. Tại sao họ lại đồng thuận như vậy? Bởi vì họ nhìn vào một bức tranh lớn hơn. Bây giờ, chúng ta hãy đặt một câu hỏi ngược lại, câu hỏi mà nhiều người thường bỏ quên: nếu mẹ bầu bị sốt cao hoặc đau đớn dữ dội mà không điều trị thì sao? Đây mới là rủi ro đã được khoa học chứng minh một cách rõ ràng và chắc chắn. Sốt cao, đặc biệt trong 3 tháng đầu thai kỳ, có liên quan trực tiếp đến việc gia tăng nguy cơ dị tật ống thần kinh và các dị tật bẩm sinh khác ở tim, hàm mặt của thai nhi. Cơn sốt của mẹ làm tăng nhiệt độ trong buồng ối, gây stress và tổn thương các tế bào đang trong giai đoạn phân chia và phát triển cực kỳ nhạy cảm của con. Những cơn đau dữ dội, kéo dài cũng gây ra stress nặng nề cho cơ thể mẹ, giải phóng các hormone có hại, có thể dẫn đến nguy cơ sinh non, thai chậm tăng trưởng. Vậy, bài toán ở đây không phải là có dùng Tylenol hay không, mà là cân bằng giữa một rủi ro tiềm tàng, chưa được chứng minh rõ ràng của thuốc và một nguy cơ hiện hữu đã được chứng minh của việc không điều trị bệnh. Và trong cán cân này, lợi ích của việc kiểm soát sốt và đau bằng Tylenol một cách hợp lý đang vượt trội hơn hẳn so với những rủi ro còn đang trong vòng nghi vấn. Vậy, sau khi đã cùng nhau đi qua tất cả các bằng chứng, chúng ta có thể đưa ra kết luận gì cho mẹ bầu Minh Anh và cho tất cả các bạn? Cho đến nay, Tylenol, acetaminophen, paracetamol vẫn là lựa chọn thuốc giảm đau, hạ sốt an toàn hàng đầu cho phụ nữ mang thai khi được sử dụng đúng cách. Những lo ngại về tự kỷ và tăng động giảm chú ý là có thật, cần được tiếp tục nghiên cứu, nhưng hiện tại bằng chứng là quá yếu để thay đổi khuyến cáo. Sự hoảng loạn và từ chối điều trị có thể gây ra những hậu quả nguy hiểm hơn nhiều. Vậy, dùng đúng cách là như thế nào? Đây là 5 quy tắc vàng mà tôi muốn bạn ghi nhớ trong tim. Quy tắc 1. Ưu tiên phương pháp, không dùng thuốc trước. Nếu đau đầu, hãy thử massage, chườm ấm, nghỉ ngơi trong phòng tối. Nếu sốt nhẹ, hãy lau người bằng nước ấm, uống nhiều nước. Chỉ khi các biện pháp này không hiệu quả, chúng ta mới nghĩ đến thuốc. Quy tắc 2. Luôn hỏi ý kiến bác sĩ hoặc dược sĩ. Tuyệt đối không tự ý mua thuốc. Hãy gọi cho bác sĩ sản khoa của bạn để xác định nguyên nhân gây đau, sốt. Đôi khi đó là dấu hiệu của một bệnh lý nguy hiểm, cần can thiệp ngay. Quy tắc 3. Dùng liều thấp nhất có hiệu quả. Thông thường là một viên 500mg cho một lần. Không tự ý tăng liều. Quy tắc 4. Dùng trong thời gian ngắn nhất có thể. Chỉ uống khi có triệu chứng. Ngay khi cơn đau hoặc sốt đã được kiểm soát, hãy ngưng thuốc. Tránh lạm dụng, uống kéo dài từ ngày này qua ngày khác. Quy tắc 5. Tuyệt đối tránh các loại thuốc khác. Không tự ý dùng các thuốc giảm đau kháng viêm không steroid, NSAID như ibuprofen, aspirin, trừ liều thấp có chỉ định dự phòng tiền sản giật của bác sĩ, đặc biệt trong 3 tháng cuối thai kỳ, vì chúng có thể gây hại nghiêm trọng cho tim và thận của thai nhi. Các mẹ bầu thân mến, làm mẹ là một hành trình của tình yêu, và tình yêu đó đôi khi đi kèm với những lo lắng. Nhưng đừng để những nỗi sợ mơ hồ, những thông tin chưa được kiểm chứng trên mạng xã hội kiểm soát quyết định của bạn. Hãy trở thành một người mẹ thông thái, biết lắng nghe cơ thể mình, tin tưởng vào bác sĩ và tin vào những bằng chứng khoa học vững chắc. Không hoảng loạn, nhưng hãy thận trọng và có trách nhiệm. Đó là thông điệp cuối cùng tôi muốn gửi đến bạn. Nếu bạn thấy video này đã giải tỏa được những hoang mang của mình, hãy chia sẻ nó đến những mẹ bầu khác đang cần thông tin này. Mỗi một lượt chia sẻ của bạn có thể giúp một người mẹ khác đưa ra quyết định đúng đắn, bảo vệ an toàn cho cả hai mẹ con. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh An toàn cho mẹ, sức khỏe cho con và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video y khoa hữu ích nào. Nếu có bất kỳ câu hỏi nào, hãy bình luận ngay bên dưới, tôi và đội ngũ sẽ cố gắng trả lời sớm nhất có thể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.